Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chuỗi video học từ vựng. Hôm nay, chúng ta sẽ đến với chủ đề Work, employment. 1. Labour productivity, năng suất lao động, meaning the rate at which a worker, a company or a country produces goods and the amount produced compared with how much time, work and money is needed to produce them. tỷ lệ một công nhân, một công ty hay đất nước sản xuất ra hàng hóa. Sản lượng hàng hóa so sánh với thời gian, công sức và tiền bạc cần thiết để sản xuất ra chúng. Example, wage rates depend on levels of labour productivity. Tỷ lệ tiền lương phụ thuộc vào mức năng suất lao động. Number 2. Unemployment benefits, Trợ cấp thất nghiệp, meaning money paid by the government to someone who is unemployed. tiền chính phủ trả cho những người thất nghiệp. Example, in times of economic crisis, the amount paid in unemployment benefits is an added burden on the government budget. Vào thời gian khủng hoảng kinh tế, tiền trợ cấp thất nghiệp là một gánh nặng thêm vào ngân sách của chính phủ. 3. To acquire experience, knowledge or skill, Có được kinh nghiệm và kỹ năng, meaning to gain experience, knowledge or skill by your own efforts or behaviour. có được kinh nghiệm, kiến thức, kỹ năng bằng chính nỗ lực hay thái độ của bản thân. Example, some school leavers prefer to acquire experience working in a chosen profession rather than entering university. Một số người tốt nghiệp cấp 3 thích có được kinh nghiệm làm việc ở một nghề nghiệp nhất định hơn là học đại học. Put knowledge gained into practice, Áp dụng kiến thức đã học vào thực tế, meaning to put to practical use the knowledge that you have acquired. sử dụng một cách thiết thực những kiến thức mà bạn có được. Example, vocational training courses enable students to put the knowledge gained during their studies into practice. Các khóa học đào tạo nghề cho phép học sinh sử dụng kiến thức đã học vào thực tiễn. 5. Minimum wage, Lương tối thiểu, meaning the lowest wage that an employer is allowed to pay by law. mức lương thấp nhất được trả cho một công nhân quy định theo luật. Example, a minimum wage is necessary in order to ensure a decent standard of living for low-paid workers. Mức lương tối thiểu là cần thiết để đảm bảo mức sống tử tế cho những người công nhân lương thấp. To job share, Chia sẻ công việc, meaning to share the hours of work and the pay of one job between two people. chia sẻ thời gian làm việc và tiền công trả cho một công việc giữa hai người. Example, many employers are willing to employ people part-time or allow them to job share as long as the duties of each person are clear. Nhiều ông chủ sẽ sẵn thuê nhân viên bán thời gian hoặc cho phép chia sẻ công việc miễn là nhiệm vụ của mỗi người rõ ràng. 7. Flexible working hours, Thời gian làm việc linh hoạt, meaning hours of work that can be changed by agreement between the employer and employee. thời gian làm việc có thể thay đổi dựa theo thỏa thuận giữa nhân viên và ông chủ. Example, for some employees, flexible working hours are more important even than a high salary. Với một số nhân viên, thời gian làm việc linh hoạt quan trọng hơn cả mức lương cao. Health and safety in the workplace, An toàn và sức khỏe tại nơi làm việc, meaning conditions which are safe and not a danger to health in factories, offices or other places where people work. điều kiện an toàn và không nguy hại tới sức khỏe tại các nhà máy, văn phòng và những nơi làm việc khác. Example, government inspectors should regularly monitor companies to ensure that standards of health and safety in the workplace are observed. Thanh tra chính phủ nên giám sát các công ty thường xuyên để đảm bảo tiêu chuẩn về an toàn và sức khỏe tại nơi làm việc. Working mothers, number 9, Những bà mẹ làm việc, meaning mothers who have to go out to work as well as to look after children. những bà mẹ phải ra ngoài làm việc, đồng thời phải chăm sóc con. Example, workplace practices such as job sharing and flexible working hours
have made life easier for working mothers. Những nơi làm việc cho phép chia sẻ công việc và thời gian làm việc linh hoạt đã giúp những bà mẹ phải làm việc có một cuộc sống dễ dàng hơn. 10. To take early retirement. Nghỉ hưu sớm, Meaning to stop working before reaching the age at which people usually stop working. dừng làm việc trước khi đến tuổi nghỉ hưu. Example, older employees should take early retirement to give young people a better chance to find work. Những người công nhân già nên nghỉ hưu sớm để cho những người trẻ có cơ hội tìm việc làm tốt hơn. 11. A retirement package. Chế độ hưu trí, Meaning the money or other benefits that you receive from a company or organisation when you stop working there because of your age. tiền và các quyền lợi khác được nhận từ công ty sau khi nghỉ hưu. Example, companies who value their employees should offer a generous retirement package. Những công ty trân trọng nhân viên thường đưa ra chế độ nghỉ hưu rộng rãi. 12. Holiday entitlement. Số ngày nghỉ phép, Meaning the number of days off work that you are allowed as holidays. số ngày nghỉ được cho phép. Example, it is important to know the holiday entitlement before accepting a job. Quan trọng là biết được số ngày nghỉ phép trước khi nhận một công việc. 13. Sick leave. Nghỉ ốm, Meaning permission to stay away from work because of illness or injury. được phép nghỉ ốm. Example, important factors when choosing a job include holiday entitlement, sick leave, and a company pension scheme. Những yếu tố quan trọng khi lựa chọn công việc bao gồm số ngày nghỉ phép, nghỉ ốm và chế độ lương hưu. 14. Annual leave. Kỳ nghỉ hàng năm, Meaning a period of time when you are allowed to be away from work for a holiday or vacation. một thời gian được phép nghỉ để đi nghỉ mát. Example, parents often take their annual leave at the same time as the long school holidays. Cha mẹ thường chọn ngày nghỉ hàng năm cùng với thời gian nghỉ dài của trường học. 15. Job prospects. Triển vọng công việc, Meaning the chances of being successful and having more opportunities at work. cơ hội để thành công và có nhiều cơ hội hơn trong công việc. Example, people with qualifications and experience usually have the best job prospects. Những người có bằng cấp và kinh nghiệm thường có triển vọng công việc tốt hơn. 16. Promotion opportunities. Cơ hội thăng tiến, Meaning chances to move to a more important position in a company or organization. cơ hội được điều chuyển lên vị trí cao hơn trong công ty. Example, perhaps the most important factor when choosing a job are the promotion opportunities, promotion prospects. Có lẽ yếu tố quan trọng nhất khi lựa chọn công việc là cơ hội thăng tiến hay triển vọng công việc. 17. To move up a career ladder. Bước cao hơn trong nấc thang của sự nghiệp, Meaning a series of stages by which you can make progress in your career. tiến lên trong một loạt các giai đoạn trong sự nghiệp. Example, ambitious employees look for a job in which there is a chance to move up the career ladder. Những nhân viên tham vọng thường tìm một công việc có thể bước cao hơn trong nấc thang sự nghiệp. 18. To pursue a successful career. Theo đuổi sự nghiệp thành đạt, Meaning to have a series of jobs in a particular area of work with more responsibility as time passes. trải qua một loạt công việc tại một nơi cụ thể với nhiều trách nhiệm hơn khi thời gian qua đi. Example, while many people wish to pursue a successful career, for others it is more important to find work which is interesting and enjoyable. Trong khi nhiều người mong muốn theo đuổi sự nghiệp thành đạt, một số người khác mong muốn tìm một công việc thú vị. 19. To take a career break. Nghỉ việc một thời gian, sẽ quay lại làm việc sau. Meaning a period of time when you do not do your usual job, for example, because you have children to care for. Một thời gian nghỉ việc, ví dụ như là để chăm sóc con. Example, some companies offer female employees the opportunity to take a career break for a few years if they have young children to care for.
Một số công ty cho phép nữ nhân viên nghỉ việc trong một vài năm nếu họ có con nhỏ cần được chăm sóc. 20. To have no career ambitions, Không có tham vọng trong sự nghiệp, meaning to have no desire to be successful or to move up the career ladder. không có tham vọng thành đạt hay bước cao hơn trong nấc thang sự nghiệp. Example, those who are content to do the same job and have no career ambitions are often happier in their work and do not suffer from stress. Những người hài lòng khi làm một công việc và không có tham vọng trong sự nghiệp thường hạnh phúc hơn với công việc của họ và không phải chịu áp lực nào. 21. Job satisfaction, Sự hài lòng trong công việc, meaning the good feeling that you get when you have a job that you enjoy. cảm giác hạnh phúc khi được làm công việc mà bạn cảm thấy vui. Example, a high salary is not necessarily the most important factor in job satisfaction. Mức lương cao không phải là một yếu tố quan trọng nhất khi nói về sự hài lòng trong công việc. 22. Working environment, Môi trường làm việc, meaning the conditions that you work in. điều kiện làm việc. Example, if work is to be enjoyable, then a friendly working environment is essential. Nếu muốn hưởng thụ công việc thì một môi trường làm việc thân thiện là rất cần thiết. 23. Supportive work colleagues, Đồng nghiệp nhiệt tình hỗ trợ, meaning people that you work with who give you help and encouragement. những người đồng nghiệp sẵn sàng giúp đỡ và động viên bạn. Example, a very important aspect of job satisfaction is having supportive work colleagues. Một khía cạnh quan trọng trong sự hài lòng trong công việc là có những đồng nghiệp nhiệt tình hỗ trợ. 24. To be a good team player, Làm việc nhóm tốt, meaning to be cooperative and work well as a member of a team. là một thành viên trong nhóm có khả năng hợp tác và làm việc nhóm tốt. Example, in the modern working environment, it is important to be a good team player and communicate with colleagues. Trong môi trường làm việc hiện đại, cần có những khả năng làm việc nhóm tốt và giao tiếp tốt với đồng nghiệp. 25. A heavy workload, Khối lượng công việc lớn, meaning a lot of work that an individual employee has to perform. rất nhiều việc mà một người cần phải hoàn thành. Example, while some people enjoy the challenge of a heavy workload, others find too much work very stressful. Trong khi một số người rất thích bị thách thức với khối lượng công việc lớn, những người khác lại thấy như thế rất áp lực. 26. Labor intensive, Cần nhiều lao động, meaning of work, needing a lot of people to do it. cần nhiều người hoàn thành công việc. Example, new technology has replaced the need for workers to do many labor-intensive jobs, such as producing cars. Công nghệ mới đã thay thế nhu cầu về lao động để làm những công việc cần nhiều nhân công như là sản xuất ô tô. 27. An internship, Kỳ thực tập, meaning a period of time in which a student or new graduate gets practical experience in a job. thời gian sinh viên hay người mới tốt nghiệp cần lấy kinh nghiệm làm việc thực tế. Example, in order to gain essential professional experience, graduates should do an internship if they have the opportunity. Để có được kinh nghiệm làm việc cần thiết, những người mới tốt nghiệp cần thực tập khi có thời gian. 28. A desk job, Công việc văn phòng, meaning a job in an office where you sit and work all day at a table or desk. công việc trong văn phòng, nơi bạn ngồi cả ngày trên bàn giấy. Example, many young people enjoy the excitement of a dangerous profession to the boring routine of a desk job. Nhiều người thích những công việc nguy hiểm, hào hứng hơn là việc văn phòng nhàm chán. 29. To have a steady job, Công việc ổn định, meaning to have a job which you are unlikely to lose, but which is usually the same routine. có công việc ổn định. Có việc bạn chắc chắn không bị sa thải, nhưng thường làm việc giống nhau. Example, although some people prefer to change jobs, others prefer to have a steady job and set daily routine at work. Dù một số người thích thay đổi công việc, nhưng những người khác lại thích công việc ổn định và làm việc hàng ngày với những công việc giống nhau. 30. To dismiss somebody from something, Sa thải ai đó, meaning to officially remove somebody
from their job. Chính thức đuổi việc một ai đó. Example: employment legislation prevents employers from dismissing an employee without a good reason. Luật lao động ngăn cản những ông chủ sa thải nhân viên một cách vô lý. Ok, bài học của chúng ta kết thúc ở đây. Rất mong rằng bạn có thể tận dụng tốt những từ vựng này. Hẹn gặp lại ở một video khác. See you again.